Kính chào các bạn. Rất hân hạnh được gặp lại quý vị và các bạn. Chúng tôi được mạng phép bàn luận về đề tài quản lý tài chính gia đình, đa phần các bạn trẻ quan tâm. Kính thưa các bạn, người ta thường tính đến việc lập gia đình khi cảm thấy sẵn sàng và muốn xây dựng một tổ ấm vững chắc. Thời điểm này có thể khác nhau đối với mỗi người, tùy thuộc vào các yếu tố như độ tuổi, sự ổn định kinh tế, tình yêu và sự sẵn lòng của hai bên. Một số người có xu hướng tính đến chuyện lập gia đình sau khi đạt được sự ổn định trong công việc và tài chính, trong khi người khác có thể muốn có gia đình từ khi cảm thấy sẵn lòng và đủ trưởng thành để chăm sóc và xây dựng một gia đình. Quyết định lập gia đình là một quyết định cá nhân và thường được đưa ra dựa trên sự sẵn lòng và tiến độ cuộc sống của từng người. Theo bạn, điều gì khó khăn nhất xảy đến cho đôi vợ chồng son? Mới thành lập gia đình, đôi vợ chồng sẽ đối mặt với nhiều thách thức và khó khăn. Tuy nhiên, một trong những khó khăn lớn nhất sẽ là việc thích nghi với cuộc sống mới và điều chỉnh các thói quen và mối quan hệ để phù hợp với đối tác. Cụ thể, đây là một số khó khăn mà đôi vợ chồng mới thành lập gia đình có thể gặp phải. 1. Tìm kiếm và sắp xếp chỗ ở. Nếu đôi vợ chồng mới lập gia đình chưa có chỗ ở riêng, việc tìm kiếm và chọn lựa chỗ ở phù hợp sẽ là một thách thức đầu tiên. 2. Tài chính. Việc quản lý tài chính sẽ là một vấn đề quan trọng. Đôi vợ chồng cần phải thảo luận và quyết định cách quản lý và phân bổ chi phí hợp lý để đảm bảo cuộc sống ổn định và tiết kiệm đủ tiền cho các mục đích khác. 3. Thay đổi thói quen. Đôi vợ chồng cần phải thay đổi thói quen để phù hợp với cuộc sống chung. Điều này bao gồm cả cách tiếp cận và giải quyết vấn đề, thói quen ăn uống, giấc ngủ, thói quen sử dụng các vật dụng gia đình. 4. Gia đình của đối tác. Việc đối mặt với gia đình của đối tác cũng là một thách thức khó khăn. Mỗi gia đình có những phong tục, tập quán và thói quen khác nhau, vì vậy đôi vợ chồng cần phải cân nhắc và thích nghi để tạo mối quan hệ tốt với gia đình của nhau. 5. Điều chỉnh mối quan hệ. Việc điều chỉnh mối quan hệ giữa hai người cũng là một vấn đề quan trọng. Đôi vợ chồng cần phải học cách thấu hiểu và tôn trọng đối tác, học cách giải quyết mâu thuẫn và tạo ra một môi trường gia đình yêu thương và hạnh phúc. Tóm lại, đôi vợ chồng mới thành lập gia đình sẽ đối mặt với nhiều thách thức và khó khăn trong việc thích nghi với cuộc sống mới và tạo ra một môi trường gia đình bền vững. Để vượt qua các khó khăn này, đôi vợ chồng cần có sự hiểu biết và sẵn sàng học hỏi, hỗ trợ lẫn nhau và có trách nhiệm trong việc quản lý tài chính và xây dựng mối quan hệ tốt đẹp. Một số lời khuyên để giúp đôi vợ chồng mới thành lập gia đình vượt qua các thách thức và khó khăn. 1. Thường xuyên thảo luận và trao đổi với đối tác về các vấn đề quan trọng. 2. Học hỏi từ những người có kinh nghiệm và nhận lời khuyên từ gia đình và bạn bè. 3. Hãy kiên nhẫn và cố gắng hiểu và tôn trọng những khác biệt của đối tác. 4. Tạo ra một kế hoạch tài chính hợp lý và quản lý chi tiêu một cách thông minh. 5. Thực hiện các hoạt động thường xuyên để tăng cường mối quan hệ, như đi du lịch, tập thể dục, hoặc tham gia các hoạt động tình nguyện. 6. Không ngần ngại xin giúp đỡ từ người khác khi cần thiết. 7. Luôn đặt gia đình lên hàng đầu và hỗ trợ lẫn nhau trong mọi tình huống. Nếu đôi vợ chồng mới thành lập gia đình có thể vượt qua những khó khăn này, họ sẽ tạo ra một mối quan hệ tình cảm và bền vững, và có thể hưởng thụ cuộc sống hạnh phúc trong tương lai. Về tài chính, ai nên là người quản lý tài chính gia đình? Việc quản lý tài chính gia đình là một công việc quan trọng và phức tạp, và cần sự chia sẻ trách nhiệm giữa các thành viên trong gia đình. Không có một cách nào là đúng hoặc sai để quản lý tài chính gia đình, và quyết định ai nên là người quản lý tài chính phụ thuộc vào tình huống và sự thỏa thuận của các thành viên trong gia đình. Tuy nhiên, nếu chỉ có một người trong gia đình quản lý tài chính, điều quan trọng là đảm bảo rằng người đó có đủ kiến thức và kỹ năng để thực hiện tốt công việc này. Người quản lý tài chính cần biết cách lập kế hoạch tài chính, quản lý chi tiêu, tiết kiệm và đầu tư tài sản gia đình một cách hiệu quả. Ngoài ra, người quản lý tài chính cần có khả năng giao tiếp tốt và luôn sẵn sàng trao đổi với các thành viên khác trong gia đình về tình hình tài chính và các quyết định quan trọng. Một cách tốt để quản lý tài chính gia đình là thành lập một quỹ tài chính gia đình và quyết định cách phân chia trách nhiệm giữa các thành viên. Quỹ tài chính gia đình có thể bao gồm các khoản tiền chung để chi trả các chi phí cơ bản, cũng như các khoản tiền ủng hộ các mục đích riêng tư của từng thành viên trong gia đình. Trong trường hợp này, người quản lý tài chính có thể là một trong những thành viên trong gia đình, hoặc có thể được quyết định chung bởi tất cả các thành viên. Tóm lại,
Việc quản lý tài chính gia đình là một công việc quan trọng và cần được thực hiện một cách cẩn thận và hợp tác giữa các thành viên trong gia đình. Nếu không có ai trong gia đình có đủ kiến thức và kỹ năng để quản lý tài chính, họ có thể học hỏi và tìm kiếm sự giúp đỡ từ các chuyên gia tài chính hoặc các tài liệu chuyên ngành. Hãy nêu rõ về tính công khai, minh bạch trong quản lý tài chính gia đình. Tính công khai và minh bạch trong quản lý tài chính gia đình là việc tiết lộ và chia sẻ thông tin về thu nhập, chi tiêu và tài sản của gia đình một cách trung thực và rõ ràng với tất cả các thành viên trong gia đình. Tính công khai và minh bạch trong quản lý tài chính gia đình có những lợi ích quan trọng như sau. 1. Xây dựng niềm tin. Khi thông tin tài chính được chia sẻ công khai và minh bạch, tất cả các thành viên trong gia đình có thể tin tưởng và hiểu rõ về tình hình tài chính của gia đình. Điều này tạo ra một môi trường tin cậy và giúp xây dựng mối quan hệ gia đình khỏe mạnh. 2. Sự cân đối và quản lý tài chính hiệu quả. Khi mọi người trong gia đình được thông báo về thu nhập, chi tiêu và tài sản, họ có thể cùng nhau thảo luận và thống nhất về việc quản lý tài chính gia đình. Điều này giúp đảm bảo rằng tài chính được cân đối và được sử dụng một cách hiệu quả. 3. Phòng tránh tranh cãi và xung đột. Tính công khai và minh bạch giúp tránh các tranh cãi và xung đột trong gia đình về tài chính. Mọi người đều hiểu và chấp nhận tình hình tài chính và có thể cùng nhau đưa ra quyết định và ưu tiên một cách hợp tác. 4. Khả năng lập kế hoạch và đạt được mục tiêu tài chính. Khi mọi người trong gia đình được biết về tình hình tài chính, họ có thể cùng nhau lập kế hoạch và đề ra mục tiêu tài chính cụ thể. Mỗi thành viên có thể đóng góp ý kiến và đưa ra ý tưởng để đạt được những mục tiêu đó. 5. Tạo sự tự động và trách nhiệm. Khi mọi người trong gia đình được tham gia vào việc quản lý tài chính và có hiểu biết về nó, họ sẽ tự động hóa và trách nhiệm hơn trong việc quản lý và sử dụng tài chính cá nhân của mình. Bạn có thể thực hiện những biện pháp nào? Để thực hiện tính công khai và minh bạch trong quản lý tài chính gia đình, bạn có thể thực hiện những biện pháp sau. 1. Chia sẻ thông tin tài chính. Hãy thảo luận và chia sẻ thông tin về thu nhập, chi tiêu và tài sản của gia đình. Điều này có thể được thực hiện thông qua việc cung cấp bản cân đối thu chi, biểu đồ tài sản, hoặc bất kỳ hình thức nào khác mà tất cả các thành viên trong gia đình có thể hiểu. 2. Tạo không gian thảo luận. Hãy tạo ra không gian để thảo luận về tài chính gia đình. Điều này có thể là các buổi họp gia đình định kỳ hoặc thậm chí là cuộc trò chuyện hàng ngày. Mọi người có thể chia sẻ ý kiến, đặt câu hỏi và đưa ra đề xuất về việc quản lý tài chính. 3. Thiết lập mục tiêu tài chính. Hãy cùng nhau đề ra mục tiêu tài chính cho gia đình. Điều này có thể bao gồm việc tiết kiệm cho mục tiêu lâu dài, trả nợ, đầu tư, hay bất kỳ mục tiêu tài chính cụ thể nào khác. Mục tiêu cần được đặt một cách rõ ràng, đo lường được và đạt được thông qua sự đồng thuận của tất cả các thành viên trong gia đình. 4. Xem xét ngân sách gia đình. Hãy xem xét và lập một ngân sách gia đình. Ngân sách này nên bao gồm tất cả các khoản thu và chi tiêu của gia đình. Quy định rõ ràng về việc sử dụng tiền và xác định những mục tiêu ưu tiên cần đạt được. Bạn cần theo dõi chặt chẽ các khoản chi tiêu, điều này giúp gia đình không bị lố khi chi tiêu. Việc theo dõi này quan trọng không kém việc lên kế hoạch. Bởi, lên kế hoạch mà không thực hiện đúng thì kế hoạch cũng rút đi mà thôi. 5. Thúc đẩy việc tiết kiệm và đầu tư. Tiết kiệm. Mỗi gia đình sẽ có rất nhiều tình huống khẩn cấp mà chính bản thân không lường trước được. Khi đó, những khoản tiết kiệm sẽ là cứu cánh. Ngoài ra, khoản tiết kiệm này có thể phục vụ nhiều mục đích khác nhau như mua sắm các tài sản lớn, nắm bắt các cơ hội mới, đảm bảo việc học hành của con cái. Đầu tư. Tiết kiệm chắc chắn là cần thiết rồi, còn đầu tư, tại sao cũng quan trọng. Chắc hẳn bạn không lạ với khái niệm tiền đẻ ra tiền nữa đúng không? Đầu tư là một trong những cách khiến tiền đẻ ra tiền nhanh nhất. Đây là một nguồn tạo thu nhập thụ động thêm cho gia đình. Bạn có thể sử dụng thu nhập từ đầu tư để trang trải cuộc sống vợ chồng, tiết kiệm hoặc tái đầu tư. Chỉ dựa vào những nguồn thu nhập cố định thì quá khó cho vợ chồng cân đối thu chi, nhất là trong những tình huống cấp bách. Đó là về lý thuyết, thực tế lại không đáp ứng được như vậy. Bạn có thể cho ra những ví dụ điển hình được không? Thực tế, việc thực hiện tính công khai và minh bạch trong quản lý tài chính gia đình có thể gặp một số khó khăn và thách thức. Dưới đây là một số tình huống mà người ta có thể gặp phải. 1. Sự khó khăn trong việc chia sẻ thông tin.
Một số gia đình có thể gặp khó khăn trong việc chia sẻ thông tin tài chính do sự tự ti, e ngại, hoặc sự lo ngại về việc bị phê phán hoặc so sánh với những người khác. Đúng, sự tự ti và e ngại có thể là những nguyên nhân khiến một số gia đình gặp khó khăn trong việc chia sẻ thông tin tài chính. Dưới đây là một số nguyên nhân cụ thể. Tự ti về tình hình tài chính. Cảm giác không tự tin về tình hình tài chính có thể khiến người ta e ngại và không muốn chia sẻ với người khác. Người có tình hình tài chính không ổn định, nợ nần hay không đạt được mục tiêu tài chính của mình có thể cảm thấy tự ti và sợ bị đánh giá hoặc phê phán. E ngại bị so sánh. Một số người có e ngại bị so sánh với những người khác trong việc quản lý tài chính. Họ có thể sợ rằng thông tin tài chính của mình sẽ bị so sánh với người khác và đánh giá không tốt, gây ra cảm giác tự ti và e ngại. Bảo vệ sự riêng tư. Có những gia đình coi thông tin tài chính là vấn đề riêng tư và muốn bảo vệ sự riêng tư của mình. Họ có thể không muốn tiết lộ chi tiết về tài chính vì lo ngại về việc bị đánh cắp thông tin, lạm dụng hay can thiệp vào quyền riêng tư của gia đình. Tuy nhiên, việc chia sẻ thông tin tài chính trong gia đình có thể mang lại nhiều lợi ích, bao gồm sự hiểu biết, hỗ trợ và cùng nhau xây dựng kế hoạch tài chính. Để vượt qua sự tự ti và e ngại, quan trọng là xây dựng một môi trường tin cậy, tôn trọng và không phê phán trong gia đình. Tạo ra không gian thảo luận mở và cởi mở, nơi mỗi thành viên có thể chia sẻ mong muốn, mục tiêu và sự lo lắng của mình mà không bị sự đánh giá hay so sánh. 2. Mâu thuẫn về giá trị và quan điểm. Các thành viên trong gia đình có thể có những giá trị và quan điểm khác nhau về tiền bạc và tài chính. Đúng, trong một gia đình, các thành viên có thể có những giá trị và quan điểm khác nhau về tiền bạc và tài chính. Mỗi người có thể có mức độ quan trọng khác nhau đối với tiền bạc, cách tiếp cận và quản lý tài chính cũng như mục tiêu và ưu tiên trong việc sử dụng và đầu tư tài sản. Ví dụ, có thành viên trong gia đình có quan điểm rằng tiền bạc là một yếu tố quan trọng để đảm bảo sự ổn định và an ninh tài chính. Họ có xu hướng tiết kiệm, đầu tư và đặt lợi ích tài chính lên hàng đầu. Trong khi đó, thành viên khác có thể coi tiền bạc là một phương tiện để tận hưởng cuộc sống và đáng giá hơn là mục tiêu cuối cùng. Họ có thể ưu tiên việc sử dụng tiền bạc để trải nghiệm và tạo niềm vui cho bản thân và gia đình. Sự khác biệt trong giá trị và quan điểm về tiền bạc và tài chính có thể gây ra các ý kiến trái ngược và mâu thuẫn trong gia đình. Tuy nhiên, quan trọng là thảo luận và tôn trọng ý kiến của nhau để tìm ra sự cân nhắc và thỏa thuận chung trong việc quản lý tài chính gia đình. 3. Quyền riêng tư và sự riêng tư cá nhân. Một số thành viên trong gia đình có thể coi tài chính là vấn đề riêng tư và không muốn chia sẻ thông tin chi tiết với người khác. Đúng, một số thành viên trong gia đình có thể coi tài chính là vấn đề riêng tư và không muốn chia sẻ thông tin chi tiết với người khác. Điều này có thể do nhiều lý do, bao gồm sự riêng tư và bảo mật. Một số người cảm thấy thoải mái khi giữ thông tin tài chính của mình là bí mật và không muốn người khác can thiệp vào. Họ coi tài chính là một phần riêng tư của cuộc sống và quyết định giữ thông tin này chỉ với những người mà họ tin tưởng. Ngại giao tiếp về tài chính. Có những người không thoải mái khi thảo luận về tài chính và không muốn chia sẻ thông tin chi tiết. Điều này có thể xuất phát từ cảm giác bất an, e ngại hoặc đơn giản là không muốn tiếp xúc với vấn đề này. Quan điểm cá nhân. Mỗi người có quan điểm và giá trị cá nhân về việc chia sẻ thông tin tài chính. Có những người tin rằng giữ kín thông tin tài chính giúp bảo vệ họ khỏi nguy cơ lừa đảo, trộm cắp hay tạo ra sự không thoải mái trong quan hệ gia đình. Trong trường hợp này, quan trọng là tôn trọng ý kiến và sự riêng tư của những thành viên gia đình. Chia sẻ thông tin tài chính là một quyết định cá nhân và cần phải được tôn trọng. Tuy nhiên, việc tạo ra một môi trường an toàn và cởi mở để thảo luận về tài chính trong gia đình có thể giúp xây dựng sự hiểu biết và hỗ trợ lẫn nhau trong việc quản lý tài chính cá nhân và gia đình. 4. Thay đổi tình hình tài chính. Trong một số trường hợp, tình hình tài chính gia đình có thể thay đổi đột ngột do mất việc làm, bất ngờ chi tiêu lớn hoặc sự thay đổi trong thu nhập gia đình. Điều này có thể làm tăng sự căng thẳng và khó khăn trong việc thực hiện tính công khai và minh bạch. Mặc dù có thể gặp phải những thách thức này, việc thực hiện tính công khai và minh bạch trong quản lý tài chính gia đình vẫn mang lại nhiều lợi ích về mặt tài chính và mối quan hệ gia đình. Tôi có thể cung cấp cho bạn một số lợi ích cụ thể của tính công khai và minh bạch trong quản lý tài chính gia đình. 1. Xây dựng một môi trường tin cậy.
Tính công khai và minh bạch trong quản lý tài chính giúp xây dựng một môi trường gia đình tin cậy và trung thực. Mọi người cảm thấy an tâm và biết rằng thông tin tài chính được chia sẻ một cách minh bạch và không có gian lận. 2. Tăng cường sự đồng lòng và hỗ trợ. Việc chia sẻ thông tin về tài chính giúp mọi người trong gia đình hiểu rõ hơn về tình hình tài chính chung. Điều này tạo điều kiện cho mọi người đồng lòng, hỗ trợ lẫn nhau và cùng nhau đưa ra quyết định tốt hơn về việc sử dụng và quản lý tài chính. 3. Xây dựng kỹ năng tài chính cho trẻ em. Tính công khai và minh bạch trong quản lý tài chính gia đình giúp trẻ em hiểu về giá trị của tiền bạc và cách quản lý tài chính từ khi còn nhỏ. Trẻ em sẽ học được về ngân sách, tiết kiệm và quyết định tài chính, tạo nền tảng cho sự phát triển kỹ năng tài chính trong tương lai. 4. Phòng tránh xung đột và căng thẳng. Khi mọi người trong gia đình có được thông tin tài chính rõ ràng và minh bạch, điều này giúp tránh xung đột và căng thẳng liên quan đến tiền bạc. Mọi người có thể thảo luận và đưa ra quyết định thông qua sự đồng thuận và đồng lòng. 5. Tạo điều kiện cho kế hoạch tài chính dài hạn. Tính công khai và minh bạch trong quản lý tài chính gia đình giúp xác định và đạt được mục tiêu tài chính dài hạn. Bạn có thể tóm tắt về vấn đề quản lý tài chính trong gia đình. Vấn đề quản lý tài chính trong gia đình là một khía cạnh quan trọng để đảm bảo sự ổn định và phát triển của gia đình. Dưới đây là một tóm tắt về vấn đề này. 1. Quản lý nguồn thu. Gia đình cần xác định và quản lý nguồn thu của mình một cách hợp lý. Điều này bao gồm việc tạo ra nguồn thu ổn định từ các nguồn lương, kinh doanh hoặc đầu tư, và thiết lập kế hoạch ngân sách để điều chỉnh việc sử dụng tiền một cách hợp lý. 2. Quản lý chi tiêu. Gia đình cần có kế hoạch chi tiêu rõ ràng và kiểm soát việc sử dụng tiền một cách thông minh. Điều này bao gồm việc ưu tiên các khoản chi quan trọng, giảm thiểu chi tiêu không cần thiết và tiết kiệm tiền để đầu tư vào tương lai. 3. Lập kế hoạch tài chính. Gia đình nên lập kế hoạch tài chính dài hạn để đạt được mục tiêu tài chính của mình. Điều này bao gồm việc xác định mục tiêu tài chính, thiết lập kế hoạch tiết kiệm, đầu tư và chi trả nợ một cách có tổ chức. 4. Tương tác và giao tiếp. Quản lý tài chính trong gia đình đòi hỏi sự tương tác và giao tiếp giữa các thành viên. Gia đình cần thảo luận, chia sẻ thông tin và đưa ra quyết định chung về các vấn đề tài chính để đảm bảo sự đồng thuận và sự hỗ trợ lẫn nhau. 5. Giáo dục tài chính. Đối với các thành viên trong gia đình, việc được giáo dục về tài chính là rất quan trọng. Gia đình có thể dạy con cái về quản lý tiền bạc, tiết kiệm, đầu tư và tạo dựng các kỹ năng tài chính cần thiết cho tương lai. 6. Bảo vệ tài sản và đảm bảo an toàn tài chính. Gia đình cần có các biện pháp bảo vệ tài sản và đảm bảo an toàn tài chính. Điều này bao gồm việc mua bảo hiểm nhà cửa, sức khỏe và ô tô để đề phòng các rủi ro, cũng như thiết lập quỹ dự phòng để đối phó với các tình huống khẩn cấp. 7. Giảm thiểu nợ và quản lý nợ. Gia đình cần đảm bảo rằng việc vay nợ và quản lý nợ được thực hiện một cách khôn ngoan. Nắm bắt tình hình tài chính, tránh mắc nợ quá mức và tích cực hoàn trả các khoản nợ đã có. 8. Đầu tư và lập kế hoạch thu phí. Gia đình có thể xem xét việc đầu tư tiền vào các công cụ tài chính như cổ phiếu, trái phiếu, bất động sản hoặc quỹ đầu tư để tăng giá trị tài sản. Đồng thời, lập kế hoạch thu phí sớm để đảm bảo một tương lai tài chính ổn định. 9. Xây dựng mục tiêu và ước mơ. Gia đình nên cùng nhau xác định mục tiêu tài chính và ước mơ của mình. Điều này giúp thúc đẩy sự động lực và tạo động lực cho việc quản lý tài chính hiệu quả. 10. Kiểm tra và đánh giá định kỳ. Gia đình cần xem xét và đánh giá tình hình tài chính định kỳ. Kiểm tra các khoản thu chi, tiến độ đạt được mục tiêu và điều chỉnh kế hoạch nếu cần thiết. Quản lý tài chính trong gia đình là một quá trình liên tục và đòi hỏi sự chăm chỉ và quan tâm. Việc áp dụng các nguyên tắc và phương pháp quản lý tài chính sẽ giúp gia đình duy trì sự ổn định và phát triển tài chính lâu dài. Đến đây chắc hẳn các bạn đã có thể nắm bắt được phần nào cách quản lý tài chính gia đình. Có ý kiến gì hay hơn các bạn đóng góp ý kiến bên dưới nhé. Hy vọng các bạn sẽ tạo được một mái ấm hạnh phúc gia đình. Kính chúc các bạn dồi dào sức khỏe, nhớ đăng ký để theo dõi các bài sau nhé.